Chào mọi người, chào mừng đến với bài phân tích hôm nay. Hãy cùng tưởng tượng một chút nhé. Một con quái vật thực sự, không trốn trong tủ quần áo hay dưới gầm giường đâu, mà nó ẩn náu ngay bên trong mạng lưới thần kinh của con người. Nó ngủ yên trong phần lớn thời gian, nhưng lại có thể thức giấc và thâu tóm toàn bộ tâm trí chúng ta chỉ trong cái chớp mắt. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng đi sâu vào tâm điểm của một hiện tượng tâm lý cực kỳ đáng sợ, Intermittent Explosive Disorder. Để rõ hơn, mọi người thử hình dung một tình huống cực kỳ đời thường thế này. Một người đang lái xe về nhà sau một ngày dài mệt mỏi và bất chợt bị kẹt xe hay vô tình bị ai đó tạt đầu. Với hầu hết chúng ta, đó chỉ là một chút khó chịu, tặc lưỡi một cái rồi thôi, đúng không? Nhưng hãy tưởng tượng khoảnh khắc đó đột nhiên biến thành một cơn thịnh nộ đáng sợ trên đường. Một sự bùng nổ bạo lực không thể kiểm soát chỉ trong vỏn vẹn 3 giây. Thử hỏi, điều gì đã khiến một người có vẻ ngoài hoàn toàn bình thường, một người đồng nghiệp thân thiện hay một người hàng xóm hiền lành lại đột ngột biến thành một mối đe dọa bạo lực đến như vậy? Và sự thật là câu trả lời không chỉ nằm ở kiểu tính khí tồi tệ hay không biết cách cư xử đâu. Thực chất, đây là một sự mất kiểm soát cảm xúc hoàn toàn. Sự bùng nổ đột ngột và cực kỳ mất cân xứng này là một sự cố thần kinh có thật. Nó đáng sợ ở chỗ, bộ não của người đó đã xử lý sai lệch một sự thất vọng nhỏ bé như một cái bấm còi xe thành một mối đe dọa sinh tử, buộc cơ thể phải phản ứng quyết liệt để sinh tồn. Vậy thì, hãy cùng đi vào phần đầu tiên. Giải phẫu một cuộc cướp quyền kiểm soát thần kinh. Trọng tâm của sự cố này nằm ở một khái niệm gọi là amygdala hijack, cơ chế sinh học đằng sau sự mất kiểm soát này diễn ra vô cùng mãnh liệt. Ngay khi một cơn bùng nổ bắt đầu, vùng não bậc cao, tức là vỏ não trước trán, nơi phụ trách tư duy logic, lập luận và kiểm soát hành vi, hoàn toàn bị vô hiệu hóa. Trung tâm phát hiện mối đe dọa cổ xưa của não bộ là amygdala đã theo đúng nghĩa đen là ngắt cầu dào của bộ não lý trí. Nó tuyệt đối không cho phép bất kỳ một tư duy logic nào can thiệp vào hành vi ngay lúc đó. Chuyện này xảy ra hoàn toàn do một cuộc chiến không cân sức về tốc độ ngay bên trong hộp sọ của chúng ta. Vỏ não trước trán giống như một hệ thống phanh cẩn thận, đánh giá logic nhưng lại chậm rãi và rất dễ bị cạn kiệt khi chúng ta căng thẳng. Ngược lại, amygdala lại là một hệ thống báo động phản ứng siêu tốc. Nó phát hỏa chỉ trong vỏn vẹn 200 giây. Mọi người tưởng tượng xem tốc độ đó còn nhanh hơn cả một cái chớp mắt. Đó chính là lý do phản ứng hung hăng lại tạo cảm giác như nó xuất hiện hoàn toàn từ hư không. Amygdala đã bóp cò trước cả khi lý trí kịp nhận ra chuyện gì đang xảy ra. Khi hệ thống báo động siêu tốc này vang lên, một thác hóa chất sẽ lập tức chiếm lấy cơ thể. Toàn bộ quá trình suy nghĩ logic bị bỏ qua hoàn toàn. Cơ thể bị ngập lụt bởi các hormone căng thẳng tột độ như cortisol và norepinephrine. Huyết áp tăng vọt, nhịp tim đập loạn lên và sự chú ý bị thu hẹp lại. Chỉ còn tập trung duy nhất vào thứ mà bộ não đang coi là mối đe dọa. Hãy nhớ kỹ điều này, đây không phải là một khiếm khuyết về mặt nhân cách. Đây thực chất là một mạch sinh học đang hoạt động chính xác theo cách nó được tiến hóa để bảo vệ con người khỏi thú dữ. Chỉ là nó bị kích hoạt hoàn toàn sai bối cảnh mà thôi. Chuyển sang phần 2, chúng ta sẽ xem xét hồ sơ tâm lý của hiện tượng này. Một mạch lỗi chứ không phải một tâm trí đầy toan tính. Thường thì chúng ta rất dễ gắn mác những người có hành vi bạo lực là kẻ tàn nhẫn hay có dã tâm. Tuy nhiên, có một sự khác biệt cốt lõi ở đây. Những kẻ thái nhân cách hay người mắc chứng rối loạn nhân cách chống đối xã hội thường sử dụng bạo lực một cách có toan tính. Họ coi đó là công cụ để thao túng, giành quyền lực và hoàn toàn không có sự ăn năn. Ngược lại, bạo lực của người mắc Intermittent Explosive Disorder hoàn toàn là sự phản ứng bộc phát. Nó bị kích hoạt bởi những sự kiện vô cùng nhỏ nhặt, không hề có sự tính toán trước. Và quan trọng nhất, chính họ lại là nạn nhân của hệ thống mạch lỗi trong não mình. Nhưng bi kịch lớn nhất của căn bệnh này lại nằm ở lúc hậu quả để lại. Một cơn báo thần kinh này thường kéo dài không quá 30 phút, nhưng ngay khi cơn báo đi qua, hệ thống hóa chất lắng xuống và phần não lý trí từ từ hoạt động trở lại. Khi nhận thức được những gì mình vừa đập phá hay những lời lẽ tàn nhẫn vừa thốt ra với những người thân yêu, họ ngay lập tức bị nhấn chìm trong sự hoảng sợ, xấu hổ tột cùng và kiệt quệ về mặt thể chất. Sự ân hận của họ là hoàn toàn chân thật và đầy đau đớn. Đến với phần 3, đây là phần cực kỳ quan trọng, chiến thuật sinh tồn. Làm thế nào để sống sót qua cơn bão? Dù chúng ta rất thông cảm cho sự đau khổ của người mắc bệnh, nhưng điều đó tuyệt đối không có nghĩa là bất kỳ ai phải chịu đựng sự lạm dụng hay tự đặt mình vào vòng nguy hiểm. Vậy làm thế nào để sống sót nếu chẳng may đối mặt với một cơn bão thần kinh khó lường này? Quy tắc đầu tiên và sống còn nhất, không bao giờ được nói lý lẽ với một bộ não đang bị cướp quyền kiểm soát. Vỏ não trước trán của họ lúc này đã hoàn toàn ngắt kết nối rồi. Việc cố gắng tranh cãi, phân định đúng sai hay khuyên nhủ kiểu bình tĩnh lại đi là một nỗ lực hoàn toàn vô vọng. Thậm chí tệ hơn, những lời nói đó sẽ bị amygdala đánh giá là một mối đe dọa mới và chỉ làm mức độ bạo lực leo thang nhanh hơn thôi. Để bảo vệ bản thân,
Đây là 3 bước chiến thuật cốt lõi. Giống như một chuyên gia đàm phán con tin, ưu tiên tuyệt đối phải là sự an toàn. Bước 1. Dứt khoát không tranh cãi hay cố gắng hét to hơn đối phương. Bước 2. Ngôn ngữ cơ thể có thể là chìa khóa cứu mạng. Hãy luôn đứng hơi nghiêng người thay vì đối đầu trực diện và giữ hai tay trong tầm nhìn để không tạo ra bất kỳ tín hiệu đe dọa nào cho một bộ não đang cảnh giác cao độ. Và bước 3. Ngắt kết nối hoàn toàn. Đừng cố gắng làm người hùng lúc này. Hãy thoát khỏi tình huống đó và di chuyển đến một không gian an toàn ngay lập tức. Điểm mấu chốt ở đây chính là con số 30. Khi đã ở nơi an toàn, chúng ta cần chờ đợi đúng 30 phút. Đây chính xác là khoảng thời gian sinh học tối thiểu để lượng hóa chất độc hại đang ngập lụt trong não bộ tự phân tán và bốc hơi. Nó cho phép não bộ nguội lại và hệ thống lý trí thiết lập lại trạng thái bình thường. Hãy nhớ, mọi nỗ lực giao tiếp hay giải quyết vấn đề chỉ nên diễn ra sau khi 30 phút này đã trôi qua. Nhìn lại thì, những điều khoa học chúng ta vừa khám phá thực sự khiến bản thân phải rùng mình đúng không? Nếu chính hệ thống thần kinh cổ xưa được sinh ra để bảo vệ chúng ta lại có thể biến một người bình thường thành một con quái vật đáng sợ chỉ trong vài mili-giây, thì liệu còn những bí ẩn đen tối nào khác đang ẩn náu trong các mạch điện của bộ não con người? Ranh giới giữa sự tự kiểm soát, giữa lý trí và bản nhân hóa ra lại mong manh hơn chúng ta lầm tưởng rất nhiều. Cảm ơn mọi người đã theo dõi bài phân tích hôm nay. Hãy luôn quan sát, thấu hiểu và trên hết luôn giữ an toàn nhé.